Từ nhỏ đến lớn á, mình luôn nghĩ là mình là người tự do. Nhưng đến khi mà làm một cái gì đó để thể hiện chính mình á, thì mình mới nhận thấy là mình vẫn còn rất là đóng hộp. Nguyên khoảng thời gian đi làm lại á, thì cuối tuần nào mình cũng đi chơi. Đi say, thiệt là say. Đến khoảng 3-4 giờ sáng là bay thẳng ra chợ luôn. Còn bao nhiêu tiền là mình mua hoa tất tần tật. Đem về xong thức luôn 24 tiếng đồng hồ. Ngồi làm mấy bó hoa, đem đi gửi tặng cho mấy bạn. Mình nhận thấy là nguyên cái quá trình đó là hình như mình bị trầm uất. Mình trầm uất mà mình không nhận thấy. Và khi mà ngồi tập trung làm mấy bó hoa á, thì nó làm cho cái sự trầm uất của mình nó vơi đi dần. Và tinh thần của mình cảm thấy thoải mái hơn nhiều. Thì chắc là trong một cơn bay bay nào đấy, thì không nhớ là đứa nào rủ đứa nào là mở hàng hoa. Và cái idea được đưa ra trong một cơn rất là bay. Rất ngẫu hứng. Và thực ra là trước đấy tớ chưa bao giờ ra chợ hoa cả, tớ chưa bao giờ biết cái thành phố này hoa nó ở đâu ra, nó như thế nào. Thế rồi Quỳnh Anh mới bắt đầu khai sáng. Tớ thì lại nhớ là Quỳnh Anh bắt đầu thỉnh thoảng nổi hứng là làm bó hoa tặng mọi người. Và mẹ ra chợ từ 2 giờ sáng thì mẹ mua hoa, sáng sau lùm bó hoa tặng cho một em nào đấy. Đấy, cho nên mọi người cứ trong văn phòng là rú lên đồ này kia, trầm trồ cái bouquet sao lạ quá và đẹp quá. Quỳnh Anh cũng kể là cuối cùng quay trở lại nghĩ là cái điều gì mà mình có thể làm đến cuối đời. Và cuối cùng là Quỳnh Anh cảm thấy là cái việc cắm hoa là Quỳnh Anh có thể do to the rest of the life được. Từ với mình ngồi nghe im lặng, xong nghe quả câu đấy cái là ok, làm đi. Chả biết mẹ business plan là cái gì, làm luôn. Lúc đó tiền thì không có. Không có tiền nhiều là vì tiền là đã đốt hết vào Cuba và Apocalypse Và Lost in Sài Gòn. Lost in Sài Gòn, B52 và Martini. Cho nên là Linh mới bảo ok thì bạn cứ làm đi và tớ sẽ hỗ trợ bạn. Coi như tớ nguồn 50%. Trong cái business plan tớ nhớ là Có viết business plan á? mình có viết. Mình có viết. Cái business plan á thì nó rất là sơ sài, nó đâu độ 3-4 trang gì thôi và toàn là gạch đầu dòng. Và một trong những cái event mà bọn mình làm chung với nhau là hồi đấy là có một lần làm đan hill của Đúng nhớ rồi. Tại vì chỉ có mỗi mình Linh và Đan Hill có 600 đô luôn đó thôi. Còn ngoài ra chẳng ai có 600 đô đâu mà làm sự kiện cả. Lúc đấy hoàn toàn không tìm hiểu thêm là thị trường nó đã sẵn sàng cho cái sự đổi mới trong cái việc trang trí hoa hay chưa. Thứ nhất là cũng làm không đến nơi đến chốn, thứ hai là cũng rất tự tin vào khả năng của mình. Thì lúc đấy là Quỳnh Anh cũng bắt đầu đuối, Quỳnh Anh hút và buông. Và lỡ rất nhiều những cái đơn đặt hàng bó hoa của khách, nhiều lắm, nhiều vô kể luôn. Cũng có một cái sự disappoint là Quỳnh Anh không có chú tâm vào công việc. Thật ra hồi đấy bọn mình vừa là bạn rất thân của nhau mà vừa là business partner. Cho nên là nếu mà bây giờ mà còn ở cái thành phố này mà hai đứa tự nhiên giờ không nhìn mặt nhau nữa thì rất là vô duyên. Thì tớ chỉ nghĩ là ok, cái partnership này là fail rồi. Và tớ quyết định là tớ ra Hà Nội. Thật ra cái thời điểm đó đúng là tụi mình bay phơi phơi á. Rồi quyết định mở cửa hàng hoa là để làm sao để mình đứng vững hơn. Nhưng mà đến cuối cùng á, thì mình lại càng chao đao. Quỳnh Anh cũng kể cho tớ là Quỳnh Anh không bao giờ có thể handle được nếu như mà Linh đi. Rồi là để mà handle như vậy thì chắc chắn là
nó sẽ ảnh hưởng lên tức là về tài chính cũng như là nhân viên này kia. Thế là tớ quyết định đóng cửa rụp một phát. Mình chả nói ai. Bạn cũng không nói với tớ là đóng cửa, tớ biết là sẽ đóng cửa. Nhưng mà hồi xưa là không ai nói được Quỳnh Anh. Không ai nói được. Không ai nói được nhỉ? Tớ còn không nói được tớ. Trời sáng rồi, đi về thôi. Luôn luôn ở chợ là đến lúc trời sáng rồi, đi về thôi. Thì đến cuối năm 2007 mình cảm thấy rất là chơ vơ ở Sài Gòn, tiền thì không còn nữa. Nên là mình quyết định trong chớp mắt đóng cửa hàng đi làm lại. Rồi gì tới tính sau. Cho đến cuối 2010 là mình quyết định là mình sẽ không say nữa, mở lại Padma the Fleur. Thì thời điểm đó có thể là nó đúng, nên là mình bắt đầu gặp được những người mà rất là phù hợp. Chứ bữa đó anh thấy em sao? Anh thấy cưng của mình. Sau đó thì không thấy gì hết, không thấy có tiềm năng gì hết đó. Trước khi mà nhập vô thì Sơn thấy là chị của Nhật rồi nghĩ ok em vậy, cố gắng nâng đỡ em đó nha. Nhật nhà em á là giỏi dữ lắm nè, là học sinh giỏi trong lớp, được cô khen á là giỏi cả ban câu não trái và não phải. Trời ơi, Ý là vừa biết cắm bông mà vừa biết tính đấu giá. là biết đâu, mà tiền thuê mắc buồn. Người tiền giá trước khuyên nghỉ rồi thì mình làm nó chứ ai làm. Khoan á, bánh bèo. Nhưng mà tiếp thu nhanh nè, cái chịu khó tình cùi xin ăn. Chịu khó lắm mà bông hả bắt kệ. Đến giờ giao rồi nhưng mà thầy vẫn chưa ưng là bất chấp gửi ra làm lại để cho ưng mắt với giao đó. Trong mắt em á là Nhật với Sơn giỏi lên, giỏi dữ lắm. Vào những ngày mà nhà không có cái gì hết, nhìn đâu cũng không biết lấy cái gì để làm được cái bó hoa hết, thì Sơn vẫn làm được. Bất kể cái lá hay là cái cây hay là rêu củi, nhìn xung quanh á, Sơn sẽ biết được cái đấy sẽ được cái gì. Nó đang ngoài màn hình rồi con. Mỗi khi đi đâu á, tụi mình thường thích lang thang hơn chút xíu để coi thiên nhiên ở đó như thế nào. Khi quan sát thiên nhiên á, nhìn như là mọi thứ đang chen lẫn nhau mọc lung tung cả lên, nhưng thật ra là có cái quy tắc nhất định. Thường mấy cái nhỏ hay mọc trội lên trên, mấy cái lớn á chắc là khỏe rồi cho nên là thường nằm ở dưới. Nó sắp xếp với nhau như thế nào á để mà mọi thứ đều tỏa sáng và có thể sống chung với nhau hài hòa được. Tụi mình rất là thích hoa dại, mà hoa dại á thì phải đi lùng, đi mò, nhiều khi lạc mất luôn. Thì tụi này sẽ mò vào trong đó xong để xem những cái hoa dại trong đó có là gì, những cái lá mà ngoài chợ hoàn toàn không hề bán. Và khi mà sử dụng những cái nguyên vật liệu như vậy trong một cái thành phẩm thì nó rất là khó lặp lại, là vì ngày hôm sau sẽ không mua được những cái như vậy, ngày hôm sau sẽ không tìm cách được những cái như vậy. Nên là để có được một cái bó hoa ở đây nó rất là tốn thời gian. Nhưng có thể là vì tụi mình thích ca khó. Thời gian đầu khi mà nhân cách hóa Padma the Fleur lên thì Padma the Fleur là một người con gái không đẹp lộng lẫy, không phải là hoa hậu, nhưng mà xinh xắn và rất là duyên dáng, thích đùa, thích tinh nghịch và quan tâm đến những người xung quanh. Có thể là vì mình là cái người bắt đầu nên Padma the Fleur cho nên lúc đấy là Padma the Fleur là một cô gái. Nhưng sau một thời gian sau 3-4 năm rồi á thì có cả những chàng trai nữa. Thì nó dựa trên cái trải nghiệm cá nhân á, là khi mà nhận được một cái món quà, cái giá trị mà về tài chánh của món quà thật ra nó không có quan trọng bằng cái giá trị tinh thần. Và hoa á, nó chỉ là một cái công cụ để mà nó thể hiện tình cảm của mình, chứ nó không phải là tất cả. Có một người nào đó đặt hàng thì tụi mình tìm hiểu giới tính nè, tụi mình tìm hiểu độ tuổi nè, tụi mình tìm hiểu cái tình huống mà người ta tặng. Về màu sắc nữa là người ta có những cái màu nào người ta ghét hay không.
Từ đó thì tụi mình mới cố gắng để mà tạo ra cái bó hoa cho nó phù hợp. Cho nên là không có một cái bó hoa nào nó giống bó hoa nào cả. Có nhiều người hỏi là tại sao những cái mình đang làm hiện giờ là dựa trên tình yêu. Khi mà mình yêu một ai đấy thì là mình sẵn sàng không nhìn thấy bất cứ lỗi lầm nào, bất cứ điểm xấu nào của người yêu mình. Và khi mà người yêu mình buồn á, là mình luôn luôn muốn có mặt bên cạnh. Bản thân mình á, mình cũng muốn yêu và được yêu. Tất cả mọi người ai cũng luôn luôn đi tìm cái tình yêu đó. Thì Pat Mother Fleur được xây dựng dựa trên cái tình yêu như vậy. Và tất nhiên là để có một tình yêu như vậy thì nó không phải tự nhiên đến được, mà mình phải xây dựng. Mình phải cam kết là mình yêu thật lòng.